Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 13 tháng 10 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 0. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 5, 6. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4780, 3160, 7132. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 2250. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 86854, 73516, 39925, 73118, 88966, 24142, 33592. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 03468, 48928. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 54685. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 77996. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 474036. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 474036.